Đấy còn mấy quả to, mấy quả to kia. Đấy quả này đó. Sớm về thì ngọn nhìn tươi, ngày này nắng nắng nhìn ngọn đẹp đẹp mới nhìn thế đấy, nếu mà ngọn vẽ thì nhìn chuẩn tụ. Biết ngọn nào như ngọn nào. Đợt sau gì chú. Nhớ ở xa những cái này có lâu có bị trộm không? Trộm mà trộm nhiều, bên kia trộm nhiều, nhất đoạn cuối. Cái này chú bán cân bao nhiêu? 4.000. 4.000 một cân à? Chắc là chọn cái cây nuôi con ấy. Mấy vòng mà cuốn hết cái dây kia vào chắc. Đã xong. Mười 14 cân rưỡi.
Lấy phân xuống. Bộ con Đấy, còn làm cho nó thẳng thẳng. Đấy. Gần.